Không Sky Team xin kính chào quý khách. Dear passengers, welcome on board Vietnam Airlines American Sky Team Alliance. Thuyền trưởng Sergio, tiếp viên trưởng Nguyễn Xuân Huy và phi hành đoàn xin được hân chào đón quý khách trên chiếc máy bay Airbus 321, chuyến bay mang số hiệu VN1590 khởi hành từ Đồng Hới đi thủ đô Hà Nội. Thời gian chỉ định bay đến sân bay quốc tế Nội Bài, thủ đô Hà Nội là 50 phút. Xin cảm ơn và kính chúc quý khách một chuyến bay tốt đẹp. Captain Sergio, Purser Nguyễn Xuân Huy and John crew members would like to welcome you on board our the Airbus 321, flight number VN1590 from Đồng Hới to Hanoi. Our recommended flight time to Nội Bài International Airport is 15